chào tất cả các bạn. Hôm nay Titi sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món thịt kho tàu. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau chuẩn bị các nguyên liệu nhé. Đầu tiên mình cần có 500g thịt ba chỉ, và một chút trứng cút. Cái này mình đã luộc rồi các bạn nhé. Hành băm nhuyễn ạ. Và tiếp theo là một số gia vị như hạt nêm, mì chính, một chút đường các bạn. Và mình có sử dụng nước cốt dừa, các bạn có thể sử dụng dừa tươi cũng được. Nhưng đây mình dùng cốt dừa đóng sẵn lại nhé. Và dầu ăn nữa. Trứng này mình đã luộc rồi các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ bóc hết cái phần vỏ. Thịt này thì mình nên chọn cái thịt ba chỉ hoặc có thể dùng thịt tai cũng được các bạn nhé. Rất là không mỡ ạ. Mình sẽ thái vào con miếng nó vừa ăn. Cái bì mình sẽ bỏ đi các bạn. Các bạn cũng có thể tháo luôn cả bì cũng được. Đã chuẩn bị xong tất cả các nguyên liệu. Bây giờ thì mình xin mời các bạn cùng mình nấu món này làm sao cho thật ngon và hấp dẫn các bạn nhé. Đầu tiên thì chúng ta phải chiên qua cái trứng mà chúng ta vừa mới bóc ấy ạ. Chiên thật vàng lên. Các bạn cũng không cần quá nhiều dầu đâu ạ, chỉ cần một chút thế này là được rồi. Sẽ đảo đều trứng nó vàng hết ạ. Cái công đoạn này thì nó sẽ giúp cho cái phần trứng của mình khi mà mình kho ấy, nó sẽ được mềm hơn, nó không có bị cứng, và cái màu của nó cũng sẽ rất là đẹp các bạn. Trứng vàng như này là đủ rồi các bạn. Chúng ta sẽ vớt hết trứng ra. Thừa lại một chút dầu ăn trong chảo, chúng ta sẽ tiến hành làm cái nước hàng á. Chúng ta thắng đường để làm nước hàng các bạn nhé. Cái công đoạn này thì rất là quan trọng và nó sẽ đánh giá được cái món ăn của bạn nó có được đẹp mắt hay không. Rất là nhanh các bạn nhé. Bây giờ nó đang bắt đầu chuyển màu rồi đấy ạ. Đường bắt đầu chuyển màu rồi. Khi mà đường nó ngả màu vàng thì chúng ta sẽ cho hành luôn, cho hành và thịt vào xào luôn. Thế thì hành sẽ săn lại sẽ thơm. Cái này các bạn làm quý một chút ạ. Đây cái phần thịt của chúng ta là các bạn thấy không? Nó bắt đầu săn lại, mình thái này nó săn lại. Cái hành nó thơm lắm rồi ạ. Rất là thơm rồi ạ. Rồi khi mà thịt nó đã săn lại rồi chúng ta sẽ cho luôn cả trứng. Cho trứng vào các bạn. Mình sẽ nêm nếm gia vị luôn. Nêm nếm gia vị thì các bạn cho vừa ăn nhé.
thì sẽ cho đậm hơn một chút để ăn với cơm nó ngon hơn. Hạt nêm trước, các bạn đảo qua một chút, sau đó thì cho thêm nước vào nhé. Ok, đây chúng ta sẽ cho nước. Chỉ cần sấp như này thôi các bạn. Trong miền Nam thì các bạn ăn cái món thịt kho này các bạn thường cho nhiều đường hơn. Khi mà chúng ta cũng nêm nếm gia vị ấy, thì chúng ta sẽ phải cho thêm đường một cái công đoạn đó. Nhưng mà ở miền Bắc này thì thường mọi người sẽ ăn cái độ mặn nhiều hơn. Thì nó sắp được rồi các bạn. Cái nước thịt kho của chúng ta nó xanh lại các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho thêm cốt dừa vào nhé. Như thế các bạn làm món này thì các bạn thường cho cốt dừa trước. Nhưng mình thấy là khi mà cho cốt dừa trước thì cái mùi cốt dừa của chúng ta nó không còn nhiều nữa, nó bị bay hết đấy, không còn thơm. Nên là mình thường cho thêm cốt dừa khi mà cái thịt nó gần được đó. Thì nó rất là ngon rồi các bạn. Đánh thành rồi. Các bạn có thể cho thêm một chút bột ngọt cho nó hợp khẩu vị với gia đình các bạn ăn nhé. Mình thì mình không cho.